Xin chào các bạn đã quay trở lại với chương trình chứng khoán cơ bản. Hôm nay Pachi tiếp tục sẽ mang đến cho các bạn một nhóm chỉ số mới. Không phải nhóm chỉ số định giá nữa mà đó là nhóm chỉ số trong quá trình đánh giá doanh nghiệp. Nhóm chỉ số này là nhóm chỉ số khả năng thanh khoản. Đây là nhóm số liệu tài chính quan trọng được sử dụng để xác định khả năng trả các nghĩa vụ nợ vay ngắn hạn của doanh nghiệp mà không cần phải huy động nguồn vốn bên ngoài. Nhóm chỉ số này bao gồm chỉ số khả năng thanh toán hiện hành, chỉ số khả năng thanh toán nhanh và chỉ số khả năng thanh toán tiền mặt. Chỉ số thanh toán hiện hành thì đôi khi có thể được hiểu đó là chỉ số vốn lưu động. Nó đo lường khả năng thanh toán các khoản nợ ngắn hạn của doanh nghiệp trong vòng 1 năm. Ở đây thì nó có thể chỉ ra cách mà công ty tối đa tài sản lưu động của mình để giải quyết các nghĩa vụ nợ ngắn hạn của doanh nghiệp như thế nào. Chỉ số thanh toán hiện hành thì được xác định bằng tài sản ngắn hạn chia cho nợ ngắn hạn. Trong đấy thì tài sản ngắn hạn là các khoản tiền và tương đương tiền, đầu tư tài chính ngắn hạn, các khoản phải thu, hàng tồn kho và tài sản ngắn hạn khác. Về nợ ngắn hạn thì nợ ngắn hạn đây là nợ vay ngắn hạn, nợ vay dài hạn đến hạn phải trả và các khoản phải trả khác. Đối với ví dụ thì chúng ta sẽ lấy ví dụ về mã MWG. Ở đây chúng ta có tài sản ngắn hạn của doanh nghiệp cuối năm 2021 và nợ ngắn hạn của doanh nghiệp cuối năm 2021 thì chúng ta thu được chỉ số thanh toán hiện hành ở đây là 1.3. Chỉ số thanh toán hiện hành thế nào là tốt thì mức lý tưởng đối với chỉ số thanh toán hiện hành của một công ty đó là lớn hơn 1, tức là ở đây là tài sản ngắn hạn của công ty lớn hơn nợ ngắn hạn và nó cho thấy khả năng là công ty có đủ tài sản ngắn hạn để chi trả cho các nghĩa vụ nợ ngắn hạn của mình. Tuy nhiên thì nếu mà chỉ số này quá cao thì lại cho thấy điều đấy là không tốt, bởi vì khi mà nó quá cao thì nó sẽ cho thấy là doanh nghiệp này chưa tối đa hay là tối ưu được cái phần tài sản của mình, mà để cho cái phần tài sản đấy nó quá cao, nó quá lớn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đi đến tìm hiểu về chỉ số thanh toán nhanh. Đối với chỉ số thanh toán nhanh thì chỉ số này phản ánh chính xác hơn so với chỉ số thanh toán hiện hành. Chỉ số thanh toán nhanh thì loại bỏ yếu tố hàng tồn kho trong tính toán, trong thành phần tính toán, bởi vì là như thế thì nó sẽ có tính thanh khoản cao hơn khi mà so sánh với chỉ số thanh toán hiện hành. Một công ty mà có chỉ số thanh toán nhanh nhỏ hơn 1 sẽ khó có khả năng hoàn trả các khoản nợ ngắn hạn và cần phải được xem xét cẩn thận. Ngoài ra nếu tỷ số này nhỏ hơn hẳn so với cả chỉ số thanh toán hiện hành thì điều đấy có nghĩa là phần hàng tồn kho của doanh nghiệp chiếm một tỷ trọng lớn trong tài sản ngắn hạn, hay là có thể hiểu là doanh nghiệp đang phụ thuộc quá nhiều vào phần hàng tồn kho. Chỉ số thanh toán nhanh thì được xác định bằng cách là lấy tiền và tương đương tiền cộng với đầu tư tài chính ngắn hạn và cộng với khoản phải thu chia cho nợ ngắn hạn của doanh nghiệp. Tiếp tục với ví dụ về MWG thì chúng ta xác định được khoản tiền và tương đương tiền, đầu tư tài chính ngắn hạn và các khoản phải thu ngắn hạn trong báo cáo tài chính của doanh nghiệp. Sau đó chúng ta chia cái tổng đấy cho nợ ngắn hạn thì chúng ta thu được chỉ số thanh toán nhanh của MWG ở đây là 0.54. Tiếp theo thì đối với chỉ số thanh toán tiền mặt thì nhìn chung thì chỉ số thanh toán tiền mặt là chỉ số mà nó đo lường khả năng mà thanh toán nghĩa vụ nợ ngắn hạn khắt khe nhất trong nhóm chỉ số này, bởi vì nó loại bỏ yếu tố khoản phải thu và hàng tồn kho ra khỏi tính toán. Điều đấy thì khả năng dùng tiền của doanh nghiệp là rất lớn để thanh toán các khoản nợ ngắn hạn. Chỉ số khả năng thanh toán tiền mặt cho biết cứ 1 đồng nợ ngắn hạn thì sẽ có bao nhiêu tiền mặt và các khoản tương đương tiền cộng với cả khoản đầu tư tài chính ngắn hạn để đảm bảo chi trả. Về cách xác định chỉ số thanh toán tiền mặt thì cũng giống như là chỉ số thanh toán nhanh, nhưng mà chúng ta loại bỏ phần khoản phải thu ra khỏi tính toán thì đây chúng ta sẽ thu được đấy là tiền và tương đương tiền cộng với cả đầu tư tài chính ngắn hạn. Tổng thì chia cho nợ ngắn hạn thì chúng ta sẽ thu được chỉ số thanh toán tiền mặt. Vẫn là ví dụ về MWG, chúng ta xác định được tiền và tương đương tiền và đầu tư tài chính ngắn hạn. Sau đấy chúng ta chia cho tổng nợ ngắn hạn. Ở đây thì thu được là 0.46. Ở đây thì chúng ta có bảng chỉ số khả năng thanh khoản của ngành bán lẻ. Ở đây thì chúng tôi chọn cái nhóm ngành bán lẻ bởi vì là ngành bán lẻ thì là một nhóm mà có cái chu kỳ kinh doanh nhìn chung là tương đối ngắn và phần tài sản ngắn hạn của doanh nghiệp thì tương đối cao. Thế cho nên là nhóm chỉ số này có thể sẽ tương đối phù hợp với nhóm ngành này. Và ở đây thì chúng ta có thể thấy như là ví dụ ở trên về ví dụ của MWG thì MWG có cái chênh lệch giữa chỉ số thanh toán hiện hành và chỉ số thanh toán nhanh tương đối lớn. Điều này thì cho thấy là cái giá trị hàng tồn kho của doanh nghiệp sẽ tương đối cao. Tuy nhiên thì cái chỉ số thanh toán nhanh và chỉ số thanh toán tiền mặt của doanh nghiệp thì không chênh lệch quá nhiều, bởi vì là cái giá trị khoản phải thu của doanh nghiệp thì không chiếm tỷ trọng cao trong tổng tài sản ngắn hạn. Đây thì chúng ta có một số các mã khác như là mã VGC, ở đây là hoạt động trong lĩnh vực bán lẻ vật liệu xây dựng, hay là mã SVC, ở đây là mã hoạt động trong lĩnh vực bán lẻ xe hơi, và mã ASR là mã mà hoạt động trong lĩnh vực bán lẻ tổng hợp. Đối với cả ASR thì
Nhìn chung ASR có cái chỉ số thanh khoản, nhóm chỉ số thanh khoản tương đối cao so với các doanh nghiệp khác. Như đã nói ở trên thì điều này không hẳn là tốt, bởi vì là nó cho thấy là doanh nghiệp chưa tối ưu được cái nguồn vốn của mình. Về các chỉ số với nhau của doanh nghiệp cũng tương đối cao. Thế cho nên là ở đây chúng ta có thể thấy là doanh nghiệp này sẽ có phần hàng tồn kho và khoản phải thu tương đối là cao. Nhìn chung khi mà chúng ta sử dụng nhóm chỉ số khả năng thanh khoản thì nó sẽ tương đối phù hợp đối với những doanh nghiệp mà có chu kỳ hoạt động kinh doanh trong ngắn hạn, tức là trong vòng 1 năm. Nó sẽ không phù hợp lắm với những doanh nghiệp mà có chu kỳ kinh doanh dài hạn, bởi vì chúng ta đang đo lường khả năng thanh khoản trong ngắn hạn. Ví dụ như là doanh nghiệp bất động sản thì trường chúng ta sẽ không ưu tiên sử dụng đối với cái nhóm chỉ số này, bởi vì là doanh nghiệp bất động sản thường họ có chu kỳ kinh doanh tương đối lớn và phần nợ của họ sẽ là tương đối dài. Nhìn chung thì nhóm chỉ số này là nhóm chỉ số để đánh giá doanh nghiệp, thế cho nên là khi mà sử dụng thì chúng ta không thể chỉ sử dụng nhóm chỉ số này để đánh giá doanh nghiệp có tốt hay không, mà chúng ta chỉ đánh giá được khả năng thanh khoản của doanh nghiệp như thế nào. Khi mà muốn đánh giá doanh nghiệp có tốt hay không thì chúng ta nên kết hợp với các chỉ số khác nữa. Ví dụ như là nhóm chỉ số định giá chẳng hạn. Trên đây là những thông tin về nhóm chỉ số khả năng thanh khoản. Hy vọng là những thông tin này sẽ giúp ích cho các bạn trong quá trình mà đánh giá doanh nghiệp. Phai Chi chúc các bạn đầu tư thành công.